Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với cái hang ổ hoang dã của tôi. Vâng, vẫn là tôi, giáo sư White, người anh em thiện lành của các bạn trên mọi nẻo đường bụi bặm đây. Trước khi bắt đầu, tôi muốn các bạn hãy thử nhắm mắt lại và tưởng tượng một chút nhé. Hãy tưởng tượng bạn đang đứng giữa một bình nguyên mênh mông ở châu Phi. Cái nắng như muốn thiêu cháy mọi thứ. Và bỗng nhiên, mặt đất dưới chân bạn rung chuyển. Một âm thanh trầm đục vang lên, làm lồng ngực bạn rung theo. Đó không phải là động đất đâu, mà là sự xuất hiện của một vị vua. Một vị vua không cần vương miện, nhưng sở hữu một sức mạnh có thể nghiền nát mọi rào cản. Hôm nay, tôi sẽ đưa các bạn thâm nhập vào một thế giới mà ở đó, kích thước không phải là tất cả, mà chính là sự thông thái và tình cảm mới tạo nên một đế chế. Chúng ta sẽ nói về loài voi, những gã khổng lồ có trái tim ấm áp nhất hành tinh. Đừng rời mắt khỏi màn hình, vì sắp tới sẽ là một hành trình mà tôi tin rằng sau khi xem xong, các bạn sẽ phải nhìn những người bạn khổng lồ này bằng một con mắt hoàn toàn khác. Bây giờ, hãy bắt đầu bằng một cảnh tượng mà tôi cam đoan là sẽ làm các bạn nổi da gà. Các bạn hãy nhìn lên màn hình đi. Giữa cái vùng bình nguyên mịt mù bụi đỏ kia, một chú voi con chỉ mới vài tháng tuổi đang ngã quỵ. Nó đã đi bộ hàng chục cây số dưới cái nắng 40 độ mà không có một giọt nước vào bụng. Đôi chân nó run rẩy, đôi tai cụp xuống, và cái vòi, niềm tự hào của nó, giờ đây đang buông thõng một cách bất lực. Xung quanh đó, mấy con linh cẩu với ánh mắt đói khát đã bắt đầu lảng vảng. Tụi nó cười rúc rích. Cái tiếng cười tử thần ấy báo hiệu một kết thúc bi thảm. Nhưng mà khoan, các bạn nhìn kỹ đi. Một bóng đen khổng lồ lừng lững tiến tới. Voi mẹ. Bà ấy không gầm thét, không phô trương. Bà ấy chỉ nhẹ nhàng dùng chiếc vòi của mình luồn xuống dưới bụng đứa con và nâng nó dậy bằng một ý chí sắt đá. Cả đàn voi lúc đó dừng lại hết. Tụi nó kết thành một cái vòng tròn thịt kiên cố, quay ngà ra phía ngoài để bảo vệ thành viên yếu nhất. Đó không chỉ là sinh tồn đâu các bạn. Đó là định nghĩa rõ ràng nhất về sự hy sinh và tình gia đình thiêng liêng đấy các bạn. Vậy thì tại sao loài voi lại có thể làm được những điều kỳ diệu như thế? Để hiểu được, chúng ta phải đi ngược dòng thời gian một chút, về cái thời mà tổ tiên của tụi nó còn chưa to lớn như bây giờ. Cách đây khoảng 50 đến 60 triệu năm, có một loài vật tên là Moritarium. Các bạn tin được không? Tổ tiên của ông voi nặng 7 tấn bây giờ, ngày xưa nhìn chỉ giống như một con lợn vòi lai với hả mã, và chỉ cao có nửa mét thôi. Nhưng mà các bạn ơi, cái đế chế nhà voi mà chúng ta thấy hôm nay thực ra chỉ là một mảnh ghép nhỏ xíu còn sót lại của một thời đại hoàng kim rực rỡ thôi. Để tôi kể cho các bạn nghe về những vị thần thực sự của băng giá mà giờ chỉ còn là huyền thoại. Đầu tiên phải nhắc đến voi ma mút lông xoắn. Đây mới đúng là siêu sao này. Các bạn cứ tưởng tượng một con voi cao tới 4 mét, nhưng thay vì làn da trần trụi dưới nắng châu Phi, nó lại khoác lên mình một lớp lông dày mượt, dài thượt để chống chọi với cái lạnh thấu xương của vùng Siberia. Cặp ngà của tụi nó không thẳng đâu, mà xoắn lại như những chiếc sừng khổng lồ để gạt tuyết tìm cỏ. Những gã khổng lồ này đã từng là bá chủ của cả một kỷ nguyên. Nhưng rồi biến đổi khí hậu và sự săn đuổi của con người cổ đại đã biến tụi nó thành những bóng ma vĩnh viễn nằm sâu dưới lớp băng vĩnh cửu. Chưa hết đâu, còn có một gã quái vật khác tên là Deinotherium. Nếu các bạn nhìn thấy nó, chắc chắn các bạn sẽ sốc. Tại sao ư? Vì thay vì có cặp ngà mọc ra từ hàm trên như bình thường, ngà của ông này lại mọc ngược từ hàm dưới và quặp xuống dưới đất, nhìn y hệt hai cái móc sắt khổng lồ. Các nhà khoa học đến giờ vẫn còn cãi nhau xem tụi nó dùng cái ngà đó để làm gì, đào rễ cây hay là để móc vào thân cây để ăn lá. Đúng là tạo hóa thỉnh thoảng cũng vui tính khi thiết kế ra những mẫu voi dị biệt như vậy. Và các bạn có biết không, còn có cả những loài voi lùn từng sống trên các hòn đảo biệt lập ở Địa Trung Hải. Tụi nó nhỏ xíu, chỉ cao ngang tầm ngực một người trưởng thành thôi. Đó là minh chứng cho việc loài voi có thể thích nghi với mọi môi trường, từ băng tuyết, rừng rậm cho đến những hòn đảo nhỏ bé. Nhưng trải qua bao nhiêu cuộc đại tuyệt chủng và biến động địa chất, giờ đây tất cả những cái tên oanh liệt đó chỉ còn là những bộ xương khô trong bảo tàng. Qua hàng chục triệu năm tiến hóa,
Qua những cuộc sàng lọc khốc liệt của tự nhiên, tụi nó đã đắp thịt lên người, kéo dài cái mũi thành cái vòi vạn năng và biến hai các răng cửa thành cặp ngà sắc lẹm. Cuối cùng, chỉ còn đúng 3 loài trụ lại đến ngày hôm nay là voi bụi rậm châu Phi, voi rừng châu Phi và voi châu Á. Đúng là gừng càng già càng cay. Những kẻ sống sót cuối cùng này chính là tinh hoa của sự tiến hóa đấy các bạn ạ. Nói về cái ngoại hình của tụi nó thì thôi rồi, đúng chất là một chiếc xe tăng sinh học phiên bản 4.0 luôn. Đầu tiên phải nói về cái vòi. Đây là bộ phận đỉnh nhất mà tôi từng biết trong thế giới tự nhiên. Các bạn tưởng cái vòi chỉ để thở và uống nước thôi à? Nhầm to nhá. Nó là một tuyệt tác của tạo hóa với 40.000 bó cơ. Để tôi làm một phép tính cho các bạn dễ hình dung. Cả cơ thể con người chúng ta, từ đầu đến chân, từ vận động viên thể hình cho đến người bình thường, cũng chỉ có khoảng hơn 600 cơ thôi. Thế mà một cái vòi voi đã gấp 60 lần cơ bắp của cả một con người. Cái vòi này nó nhạy đến mức có thể nhặt được một hạt đậu phộng nhỏ xíu trên cát, nhưng cũng đủ khỏe để nhổ bật gốc một cây cổ thụ như chúng ta nhổ một cọng cỏ. Và đừng quên, đó là một chiếc ống thở thượng hạng. Khi voi bơi qua những con sông sâu, tụi nó chỉ cần giơ vòi lên khỏi mặt nước là có thể bơi hàng cây số mà không lo chết đuối. Rồi còn cái ngà nữa. Các bạn cứ tưởng đó là sừng đúng không? Sai bét. Đó thực chất là hai chiếc răng cửa phát triển dài ra, và nó không bao giờ ngừng lớn trong suốt cuộc đời của con voi. Ngà là vũ khí, là công cụ đào đất tìm muối khoáng, và cũng là thứ khiến loài voi khốn khổ nhất vì lòng tham của con người. Một điều thú vị nữa mà tôi dám cá là ít người biết, đó là voi cũng có thuận tay trái hoặc thuận tay phải. Bạn chỉ cần nhìn xem chiếc ngà nào mòn hơn là biết ông voi đó hay dùng bên nào để đào đất hơn. Còn đôi tai khổng lồ thì sao? Nó không phải chỉ để nghe cho rõ đâu, mà là cái máy điều hòa nhiệt độ cực kỳ xịn sò. Máu chạy qua các mạch máu ở tai sẽ được làm mát khi voi vẫy tai, giúp tụi nó hạ hỏa giữa cái nắng 40 độ C của sa mạc. Nếu không có đôi tai này, mấy ông voi nặng 6-7 tấn sẽ bị chập mạch não vì quá nhiệt ngay lập tức. Nhưng mà cái phần kinh điển nhất, cái phần làm nên thương hiệu của loài voi, chính là bộ não và trí thông minh của tụi nó. Các bạn đã bao giờ nghe câu thành ngữ trí nhớ của voi chưa? Nó không phải là lời đồn đâu, mà là sự thật khoa học 100%. Não của voi nặng tới 5 kg và cấu trúc não cực kỳ phức tạp, đặc biệt là phần hồi hải mã, nơi lưu trữ trí nhớ và cảm xúc. Một con voi đầu đàn có thể nhớ chính xác vị trí của một nguồn nước nhỏ xíu mà bà ấy mới chỉ đi qua đúng một lần duy nhất từ 30 năm trước. Tụi nó nhớ được bạn bè, nhớ được kẻ thù, và thậm chí tụi nó còn biết buồn, biết khóc khi thấy người thân qua đời. Và đây mới là cái hack game này các bạn, khả năng giao tiếp của loài voi. Tụi nó không chỉ gầm giống cho oai đâu. Voi có thể nói chuyện với nhau ở khoảng cách hàng chục cây số bằng sóng hạ âm. Tai người mình chịu chết không nghe thấy gì, nhưng tụi nó thì nghe rõ mồn một. Thậm chí tụi nó còn chat với nhau qua lòng đất nữa kìa. Mỗi khi một con voi dẫm chân xuống đất để báo động, nó tạo ra những rung động truyền đi như tín hiệu điện tín, và những con voi khác ở phía xa sẽ cảm nhận được thông tin qua đôi bàn chân nhạy cảm của mình. Giống như kiểu tụi nó dùng mạng 5G riêng dưới lòng đất vậy, cực kỳ bảo mật và không bao giờ lo mất sóng đấy các bạn. Bây giờ chúng ta hãy nói về cái vương triều của nhà voi. Ở thế giới loài người thì đôi khi nam giới nắm quyền, nhưng trong xã hội voi, các quý bà mới là chủ nhân của đế chế. Đây là một xã hội mẫu hệ điển hình. Cái người quyền lực nhất, người đứng đầu đàn luôn là một con voi cái già nhất, thông thái nhất. Bà ấy nắm giữ cái bản đồ Google Maps trong đầu, biết mùa nào quả chín ở đâu, mùa nào nước cạn thì phải đi đường nào. Khi bà ấy ra lệnh đi là cả đàn đi, bà ấy bảo dừng là cả đàn dừng. Sự kỷ luật của nhà voi thì tôi nói thật là quân đội cũng phải chào thua. Còn mấy ông voi đực thì sao? Đời không như mơ đâu các bạn.
Đến tuổi dậy thì là các ông bị các bà cô đuổi ra khỏi nhà không thương tiếc, bắt phải đi lang thang tự lập hoặc gia nhập hội anh em độc thân. Đúng là đời trai long đong lận đận. Nhưng mà các bạn phải cẩn thận với mấy ông voi đực này nhé. Nhất là khi tụi nó rơi vào trạng thái gọi là must hay, còn được gọi là giai đoạn động đực, kỳ phát dục cao độ. Lúc này, lượng testosterone trong máu của nó tăng vọt gấp 60 lần bình thường. Nó sẽ trở nên cực kỳ hung hãn, chảy mủ ở thái dương và sẵn sàng húc đổ bất cứ thứ gì cản đường, từ một chiếc xe tải cho đến cả một con sư tử hay tê giác. Đây là lúc tụi nó thể hiện sức mạnh để tranh giành quyền yêu đương. Giáo sư White khuyên các bạn chân thành, thấy ông voi nào đang chảy mủ ở đầu và có vẻ hổ báo thì tốt nhất là chạy ngay đi trước khi mọi chuyện tồi tệ hơn. Nói về chuyện ăn uống thì thôi rồi, voi đúng là thần ăn chính hiệu. Một ngày tụi nó dành tới 16 đến 18 tiếng đồng hồ chỉ để nhai. Các bạn không nghe nhầm đâu, gần như cả cuộc đời tụi nó là một bữa tiệc buffet kéo dài bất tận. Một ông voi trưởng thành có thể ngốn sạch 200 kg thực vật và uống cả 100 lít nước mỗi ngày. Nhưng cái hay ở chỗ này nè, voi không hề ăn tàn phá hại. Tụi nó chính là những kỹ sư kiến tạo của rừng xanh. Khi voi húc đổ những cái cây già, nó tạo ra khoảng trống cho ánh sáng xuống dưới, giúp cây nhỏ phát triển. Khi voi đào đất tìm nước trong mùa khô, nó tạo ra những nguồn sống cho hàng ngàn loài vật khác. Và đặc biệt nhất chính là phân của tụi nó. Phân voi chứa đầy hạt giống chưa tiêu hóa hết. Nó đóng vai trò như những chiếc xe chở hạt giống đi gieo mầm khắp mọi nơi. Voi đi đến đâu là sự sống nảy mầm đến đó. Đúng là những vị anh hùng thầm lặng của mẹ thiên nhiên. Còn chuyện sinh sản của nhà voi thì đúng là một bài ca hy sinh. Các bạn có tin được không? Voi mẹ phải mang thai tới tận 22 tháng, tức là gần 2 năm trời mới đẻ được một mụn con. Đây là thời kỳ mang thai dài nhất trong số các động vật có vú trên cạn. Hèn gì khi voi con chào đời, nó đã nặng cả tạ rồi. Voi con sinh ra là con cưng của cả đàn. Tất cả các cô dì chú bác đều cùng nhau chăm sóc, bảo vệ và dạy dỗ nó. Tụi nó cực kỳ tình cảm, biết an ủi nhau bằng cách chạm vòi, biết cùng nhau bảo vệ kẻ yếu. Và lạ lùng nhất là cái nghi lễ tang lễ của tụi nó. Khi thấy một bộ xương của đồng loại, dù không phải người thân, đàn voi vẫn sẽ dừng lại, im lặng dùng vòi chạm vào xương sọ như một lời từ biệt. Một sự thấu cảm sâu sắc mà tôi nghĩ con người chúng ta còn phải nghiêng mình kính trọng. Cuối cùng, chúng ta hãy nhìn vào mối quan hệ giữa voi và con người trong suốt lịch sử. Voi không chỉ sống trong rừng đâu, tụi nó đã bước vào lịch sử của chúng ta như những vị thần, những chiến binh vĩ đại. Ở Việt Nam mình, nhắc đến voi là nhắc đến sự oai hùng của hai bà Trưng, bà Triệu cưỡi voi ra trận đánh đuổi quân thù. Ở Thái Lan hay Ấn Độ, voi lại mang một màu sắc tâm linh huyền bí. Hình ảnh thần Ganesha đầu voi, đại diện cho sự thông thái và may mắn. Thậm chí trong lịch sử thế giới, vị tướng Hannibal đã làm một điều điên rồ là dắt cả đoàn voi vượt qua dãy núi Alps đầy tuyết để tấn công La Mã. Voi vừa là bạn, vừa là chiến thần, vừa là biểu tượng tâm linh của nhân loại. Nhưng các bạn ơi, đằng sau vẻ oai vệ đó là một thực tế đau lòng. Chỉ vì đôi cái ngà, vốn dĩ chỉ là cái răng thôi, mà mỗi năm có hàng chục ngàn con voi bị sát hại dã man. Bọn săn trộm dùng súng quân dụng, thuốc độc giết chết những gia tập voi chỉ để lấy ngà làm đồ trang trí vô tri vô giác. Chưa hết đâu, con người còn đang siết cổ tụi nó bằng cách chặt phá rừng làm nương rẫy, cắt đứt những con đường di cư hàng ngàn năm, đẩy voi vào những cuộc xung đột đẫm máu với nông dân chỉ để tranh giành từng miếng ăn. Đó là một vòng lặp bi kịch mà cả voi và người đều là nạn nhân. Nhưng cái chết vẫn chưa phải là thứ đáng sợ nhất, mà là sự giam cầm hành hạ nhân danh giải trí. Đã bao giờ các bạn đi xem xiếc và vỗ tay trước cảnh chú voi đi thăng bằng trên quả bóng chưa? Đằng sau đó là quy trình pha gian, còn được gọi là nghi lễ bẻ gãy ý chí.
cực kỳ tàn bạo. Voi con bị tách mẹ, bị nhốt vào cũi chật hẹp, bị đánh đập bằng móc sắt cho đến khi tâm hồn nó sụp đổ hoàn toàn. Tụi nó phục tùng vì sợ hãi nỗi đau thể xác, chứ không phải vì vui vẻ gì. Nhiều quốc gia đã cấm xích thú, nhưng ở nhiều nơi, những nô lệ khổng lồ này vẫn đang phải lầm lũi chở khách du lịch trên những chiếc bành nặng nề, làm biến dạng cả cột sống. Chúng ta đang nợ loài vật này một lời xin lỗi chân thành. Voi chính là linh hồn của rừng xanh. Bảo vệ voi chính là bảo vệ hơi thở của hành tinh này. Vâng, hành trình khám phá về những gã khổng lồ của chúng ta hôm nay đến đây là kết thúc rồi. Giáo sư White hy vọng rằng sau video này, các bạn sẽ không chỉ thấy voi to lớn, mà còn thấy chúng thật sự đáng kính và đầy tình yêu thương. Nếu các bạn thích cái kiểu kể chuyện bụi bặm và tâm sự thẳng thắn này của tôi, thì còn đợi gì nữa mà không nhấn ngay cái nút đăng ký, nhấn like và để lại một bình luận cho tôi có động lực dấn thân vào những vùng đất hoang dã tiếp theo nhé. Sự ủng hộ của các bạn chính là nguồn sống của kênh chúng ta. Giáo sư White xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những chuyến phiêu lưu máu lửa tiếp theo. Peace.